Kịch Trung Review kính chào quý vị. Trong nhà tôi, ba tôi, Cố Minh Viễn, thiên vị đến tận nách. Ba tôi khăng khăng tin rằng tình đầu phương tình của ông ấy sinh ra Cố Thần, một kỳ tài trời ban. Còn tôi chỉ là sản phẩm của cơn say của ông ta. Bữa tiệc sinh nhật 1 tuổi của tôi, ông ta thậm chí muốn tạo thanh thế cho Cố Thần mà trước mặt đầy khách khứa, chê bai, đè nén tôi. Thưa các vị, xin hãy nhìn con gái tôi, chỉ biết cầm một cây bút lông mà chọt loạn xạ, thô cứng, đầy tính thợ. Căn bản là không lên mặt bàn được. Không giống như A Thần nhà chúng tôi, đà hận, bẩm sinh có linh tính với bút mực. Đã vậy thì, để tôi cho các người xem thế nào gọi là về mặt thiên phú, một đòn đả kích giáng chiều. Giả tạo. Mẹ tôi là một streamer hạng 18, vô danh tiểu tốt, ngớ ngẩn leo lên giường của ba tôi, Cố Minh Viễn, mới có tôi. Nhưng bà ấy hoàn toàn không biết người mình đã ngủ cùng là thế gia thư họa Hải Thành, đại thiếu gia của Cố gia. Còn tình đầu của ba tôi, Phương Tình, cũng vào lúc đó đồng thời mang thai Cố Thần. Những thứ này con học cho tốt, sau này cả Cố gia đều là của con. Ba, con muốn đi thi sao? Con nhà nghèo cũng xứng có ước mơ ở nhà mà hầu hạ con trai tao. Thả con ra. Ba ơi, con đỗ đại học rồi. Tiếp trước, tôi sống như một trò cười, dốc hết toàn lực, muốn dùng thiên phú chứng minh bản thân. Kết quả mọi nỗ lực đều trở thành phông nền cho nhân vật chính bàn đạp của Cố Thần, cho đến khi bị Phương Tình và Cố Thần hãm hại đến chết. Sống lại một kiếp, tôi nhất định không tin vào cái tà môn này. Cái gì mà kẻ được trời chọn, thời gian phát triển không đủ sao? Vậy thì tôi sẽ cày từ trong bụng mẹ. Cố lão gia. Mùi này là hương thơm của mực tùng yên thượng hạng. Chẳng lẽ là Cố lão gia? Tiếp trước, để lấy lòng người ba, thiên vị đến tận chân trời, tôi đã ở thư phòng của ông ấy ngửi hết tất cả các loại mực, nếm hết một lượt. Chỉ có lão gia tử nhà họ Cố, mảnh mực thanh lân tủy của Lý Đình Khuê mà tôi cất giữ riêng, mới có loại hương thơm đặc biệt này, thấm vào tận xương tủy. Cố lão gia, ngài đừng trách, Tiểu Nguyệt Nguyệt hình như rất thích mùi hương trên người ngài. Thích ông già này, mùi mực trên người. Đúng vậy, ngài xem, ngài đến cái là con bé ngoan ngay. Mẹ sai rồi. Con ngoan không phải vì ông ấy, mà là vì mực trên người ông. Đã có duyên, vậy thì lấy khối mực này tặng cho đứa nhỏ này làm quà gặp mặt nhé. Đây, Nguyệt Nguyệt, con xem, đây là của ông nội Cố tặng cho con đó, món quà gặp mặt đầu tiên đấy. Vâng, cái gì đây? Một mùi rẻ tiền, mùi hương liệu công nghiệp. Định lấy loại 30 đồng, mực học sinh mà đuổi tôi à? Cái hy vọng tương lai của Cố gia này còn lâu mới có cửa. Xem ra đứa nhỏ này lại là người sành sỏi. Nguyệt Nguyệt, con cảm ơn ông nội à. Tiểu Nguyệt Nguyệt dường như đối với khối mực này rất hứng thú. Thú vị đấy. Hoàn hảo. Bước đầu tiên sau khi trọng sinh, thành công khiến Cố gia, người nắm quyền cao nhất chú ý. Thành công. Minh Viễn, Tình Nhi không sao đâu. Minh Viễn, Tình Nhi cố lên. Tình Nhi. Minh Viễn, Tình Nhi. Tình Nhi, anh đây, em sợ quá. Minh Viễn, không sao đâu Tình Nhi, em và con đều sẽ không sao đâu. Tôi đã nhờ đại sư xem qua rồi. Đứa con trong bụng tôi chính là thiên tuyển chi tử, tiện nhân. Cho dù cô say rượu leo lên giường của Minh Viễn thì sao? Tương lai của Cố thị chỉ thuộc về tôi và con tôi. Đồ tồi. Ngay trước mắt tôi, thiên vị Bạch Nguyệt Quang của ông và con của ả ta phải không? Đợi tôi lát nữa sẽ trút giận thay mẹ tôi ra sao? Tình Nhi,
Tình Nhi, không sao đâu. Tình Nhi, đừng căng thẳng, thả lỏng đi, sắp bắt đầu rồi. Xem đây, xem tôi tự sửa ngôi thai, để mẹ tôi dược cạn siêu nhanh. Chúng ta bắt đầu nhé. Ra nhanh vậy sao? Đây là đẻ ra Na Tra. Đứa nhỏ này không ổn rồi. Sản phụ băng huyết nhiều, nhịp tim của em bé đang giảm. Mau liên lạc với ICU. Tình Nhi, lần đầu gặp, sinh thường chưa đầy 1 phút. Em bé này đúng là phúc tinh từ trên trời rơi xuống. Đúng vậy, bây giờ cả bệnh viện đồn khắp nơi rồi. Ai cũng nói con bé là đến để báo ân. Cháu chính là hy vọng tương lai của cố gia. Tình Nhi, Tình Nhi, không sao đâu. Tình Nhi có anh đây. Anh đây, Tình Nhi. Tình Nhi không sao rồi. Minh Diễn, bác sĩ, cứu mẹ, nhất định phải cứu mẹ. Minh Diễn, sản phụ này đã sinh 1 ngày 1 đêm rồi, có vẻ xuất huyết nặng rồi. Đúng vậy, thật là quá thảm. Chỉ vậy thôi à, cũng dám tự xưng là đứa trẻ được chọn. Cười chết bổn bảo bối rồi. Minh Diễn, đứa trẻ này vừa mới sinh ra, anh cũng không thèm đến bệnh viện thăm em một lần. Em đang ở bệnh viện, thật là uất ức quá. Gần đây công ty có việc gấp, anh thật sự không thoát ra được. Đợi xong việc rồi, anh sẽ đến ngay lập tức thăm em và con chúng ta, với em. Cái đồ Tô Vãn đáng chết, dựa vào đâu mà cô có thể sinh nở thuận lợi. Còn tôi thì sinh suốt 1 ngày 1 đêm, lại còn băng huyết nữa. Vào ICU suýt chết. Ai cũng nói con cô là đến báo ân, còn con tôi là đến đòi nợ. Chị Tô, em bé của chị thật tràn đầy năng lượng. Tiếng khóc này còn hơn cả những đứa trẻ khác, vang dội hơn nữa đó. Chứ không như A Thần nhà em, nhìn là biết ngay. Một đứa trẻ hiểu chuyện và điềm đạm, sau này chắc chắn sẽ có thể tĩnh tâm, học viết thơ vẽ tranh, chắc chắn sẽ được cố lão gia yêu thích. Cô nói gì vậy chứ? Đây là đang ám chỉ tôi hiếu động đây mà. Thật là vô giáo dục thô lỗ. Không phải cái thứ để học nghệ thuật. Đúng vậy, con trai nhà cô nhìn là biết giống cô, điềm đạm. Ông chủ Cố tới kìa. Phương Tình à, ông đến thăm cháu đích tôn của ông. Ông nội đích thân đến thăm con này. Đừng khóc nữa. Bé cưng đừng khóc nữa nào. Khóc cái gì mà khóc. Đừng khóc nữa. Cơ hội đến rồi. Con bé mới được vài ngày thôi mà đã biết cười với ông rồi này. Đâu chỉ cười với ông nội không đâu ạ. Con bé này sức ghê thật. Lại đây, bút đây. Lại đây, lại đây nào. Cháu yêu. Con thích cái này không? Đây chính là vũ khí của ta, là cách ta chinh phục lão Cố, niềm hy vọng lớn nhất. Muôn vàn thư pháp đều bắt đầu từ một chấm. Chấm này, Tàn Phong, Đố bút, Ồi Phong, Lực thấu lưng giấy. Dạ không, Lực thấu sơn hà cơ. Ai? Lại đây, để ông bế con nào. Lại đây. Thiên tài, đây chính là thiên tài trăm năm có một của Cố gia ta đấy. Một chấm này lại chính là thứ ta dùng để viết bản khế ước gia nhập Cố gia. Cũng là ta gửi đến thiên tuyển chi tử Cố Thần bức chiến thư đầu tiên. Tục cưng này đúng là sinh ra đã là đứa mưu mô. Lão Lý, mau ra chợ mua hết bút mực giấy nghiên dùng cho thôi nôi về cho con bé chơi. Cả những loại bổ phẩm cao cấp nhất, đồ dùng trẻ sơ sinh, đưa hết đến chỗ Tô Vãn. Vâng, thưa lão gia.
Đồ nhóc con đáng ghét. Tất cả những thứ này lẽ ra là của A Thần. Tô Giảng, tao sẽ không để hai mẹ con mày sống yên ổn đâu. Nghe rõ chưa? Bây giờ nhà họ Cố ai cũng biết. Cố lão gia có một đứa cháu vừa sinh ra đã biết cầm bút viết chấm là thần đồng cực phẩm. Đúng thế. Còn thằng cháu đích tôn, chính danh chính phận Cố Thần kia, ngoài việc gào khóc ầm ĩ ra thì chẳng biết gì. Một lớn một nhỏ, ai đứa đáng ghét. Chúng mày cứ chờ đấy. Bà ta đến rồi. Bà ta bưng một bát canh độc đi tới. Cô Phương, tôi thấy dạo này cô khí sắc không tốt lắm. Một mình nuôi con cũng vất vả. Đây là canh mẹ tôi nấu cho tôi, toàn nguyên liệu thượng hạng. Cô nếm thử đi. Lại trò cũ. Tiếp trước mẹ tôi đã uống mấy thứ canh bổ của ngươi, rồi cho tôi bú xong, khiến tôi từ nhỏ bị tổn thương thần kinh não, trở nên đần độn. Cô Phương, cô thật tốt bụng. Thật sự rất cảm ơn cô. Mẹ ơi, mẹ vẫn dễ lừa như vậy. Người ta hơi tốt với mẹ một chút, mẹ liền cho rằng họ là thật lòng. Không được, con phải nhắc nhở mẹ. Xin lỗi cô Phương. Con của tôi hình như không thích mùi vị của chén thuốc này. Độc tính của chén thuốc này rất dễ thẩm thấu, dù chỉ uống một ngụm. Đối với trẻ sơ sinh cũng là mối đe dọa không nhỏ. Chị Tô, không sao đâu. Hôm khác tôi lại gửi chị canh bổ mới. Vâng. Người đàn bà độc ác này. Mẹ tôi dễ bị lừa, tôi thì không. Tiếp theo chỉ cần mẹ cho tôi bú, tôi sẽ nôn ra hết. Được rồi, ăn thôi. Được rồi. Con không uống. Ỏng rồi. Dù chỉ uống một chút xíu như vậy, đầu óc tôi cũng trở nên mê man, nặng nề. Được lắm, Phương Tình. Sự độc ác của cô vượt xa tưởng tượng của tôi. Chị Tô, đây là mẹ tôi hầm cho tôi canh gà đen, bên trong bỏ loại thượng hạng đương quy, hoàng kỳ. Chị mau uống khi còn nóng, cô thật tốt bụng. Cảm ơn cô Phương. Chị Tô, đây là mẹ tôi mua yến cho tôi, nói là tốt cho sự hồi phục của chúng mình, cũng cho chị một phần. Ôi trời, cô Phương, thứ cao cấp như vậy tôi còn chưa từng ăn. Nào. Chị Tô. Nguyệt Nguyệt, con xem cô Phương có tốt không? Vừa dịu dàng vừa xinh đẹp, lại còn chăm sóc chúng ta. Ai mẹ con mình có phải? Không được, mẹ tôi quá dễ bị lừa. Tôi không thể để người đàn bà độc ác này tiếp tục hại tôi và mẹ. Phải nghĩ ra một cách triệt để, biện pháp. Cố lão gia, để ông xem cháu gái ngoan của ông. Ông nội đã đến rồi, thì xin mời ông xem màn biểu diễn đặc sắc của cháu. Nguyệt Nguyệt, con sao thế? Nguyệt Nguyệt, chuyện gì thế này? Nguyệt Nguyệt, mau gọi bác sĩ điều tra triệt để cho tôi, bằng mọi giá. Phải tra cho ra đây rốt cuộc là chuyện gì. Vâng, lão gia. Rất tốt, Phương Tình. Ngày chết của cô sắp tới rồi. Mau gọi bác sĩ đi, bác sĩ. Bác sĩ, mau nhìn xem. Đem đi xét nghiệm ngay. Bác sĩ, Tố lão, các chỉ số của trẻ sơ sinh đều bình thường. Đây là hiện tượng trẻ sơ sinh trớ sữa, tình trạng bình thường. Tôi đề nghị tiếp tục theo dõi. Ôi chao, ngoan nào. Để ông nội bế nào. Dạ, lão gia, người chớ quá lo lắng. Đứa trẻ này thân thể yếu ớt. Có lúc chính là như vậy. Biết đâu là chị Tô bình thường không chú ý, ăn phải thứ gì không xạ truyền qua sữa. Đứa trẻ này mới không thoải mái. Đúng là xảo quyệt. Một câu nói nhẹ tên đã đem trách nhiệm đổ hết lên người mẹ tôi. Tôi không có, những điện thoại đều rất lành mạnh. Sao có thể? Chị Tô, chị đừng vội. Tôi không trách chị đâu. Chỉ là chúng ta đều là mẹ. Chúng ta bình thường vẫn nên chú ý nhiều hơn một chút. Chị xem tiểu thần nhà tôi bình thường đều rất chú ý. Chưa từng dám ăn bừa, chỉ sợ ảnh hưởng đến thằng bé. Lại đang nâng cao bản thân, chà đạp mẹ tôi. Tôi cứ chờ đó. Ôi chao, trời ơi, cô gia, không sao, không sao. Ôi chao, bé con, sao con còn khóc thế?
Màu sắc và mùi của vết sữa này làm sao qua mắt được đôi mắt của lão giang hồ này. Đem cái này đi xét nghiệm. Còn cả Phương Tình, mỗi ngày cho Tô Giảng thứ được gọi là canh bổ còn thừa cũng đem đi xét nghiệm luôn. Vâng. Lão gia, người có ý gì thế ạ? Cháu và Tô tiểu thư, cháu đối với cô ấy là một tấm lòng tốt, có phải lòng tốt không? Đợi kết quả ra sẽ biết. Đứng lại, trước khi kết quả ra, không ai được phép rời đi. Tố lão, báo cáo đã có chất nôn của Tiểu Nguyệt Nguyệt và trong sữa mẹ của Tô tiểu thư đều phát hiện một lượng nhỏ có thể ức chế sự phát triển thần kinh của trẻ sơ sinh. Thành phần thuốc an thần, nguồn gốc thuốc xác nhận là của Phương tiểu thư. Mỗi ngày mấy cặn canh bổ được gửi đến. Hay lắm, đúng là một Phương Tình đoan trang hiền thục, lòng dạ cô thật độc địa, dám dùng thủ đoạn bỉ ổi như vậy. Cô hại đến huyết mạch Cố gia. Lão gia, không phải đâu ạ. Con và cô Tô, con luôn coi cô ấy như chị em ruột. Sao con lại hại con cô ấy được chứ? Con chối à? Con đưa cô Tô uống mấy canh bổ đó, con cũng uống rồi mà. Con, nhất định là có người muốn hãm hại con. Cô Phương, mấy cô đưa tôi trước đây chỗ thuốc bổ đó. Từ khi tôi bắt đầu uống, người Tiểu Nguyệt Nguyệt bắt đầu không ổn, mà tôi không để tâm. Tôi cứ nghĩ là sau khi Tiểu Nguyệt Nguyệt có sữa thì bình thường. Tôi không ngờ lại là cô. Cô muốn hại Nguyệt Nguyệt nhà tôi. Không phải, cô Tô hiểu lầm rồi. Mấy canh bổ đó tôi cũng uống rồi, chẳng phải sao. Lão gia, xin người minh xét cho. Đà thần nhà con cũng uống sữa con mà lớn đây. Sao con lại đối xử với nó như vậy được? Nhất định là hiểu lầm. Hiểu lầm thôi, nhân chứng vật chứng rõ ràng rồi, cô còn dám lẻo mép à? Người đâu? Lôi con đàn bà này và cả thằng nhóc kia ngay lập tức dứt ra ngoài cho ta. Từ nay về sau cấm tuyệt bọn họ đặt chân vào Cố gia dù chỉ nửa bước. Đừng mà. Lão gia, con xin người nể mặt Minh Viễn, nể tình con vì Cố gia sinh hạ một cháu trai. Con thật sự biết sai rồi, con không dám nữa. Minh Viễn, cô còn dám nhắc đến Minh Viễn. Chính vì nó quá nể mặt cô mới khiến cô to gan làm bậy. Lôi ra ngoài. Không, buông tôi ra. Ông không thể đối xử với tôi như vậy. Tôi là mẹ của Cố Thần. Minh Viễn sẽ không tha cho ông đâu. Tô Giảng, con đàn bà kia, mày sẽ chết không yên đâu. Phương Tình nhỏ bé, nắm thóp rồi nhé. Huyết áp bình thường. Cảm ơn, để tôi tháo ra. Cố lão gia. Chào Cố lão gia. Cháu gái ngoan của ông. Thoải mái thật. Cha được ba tội và thằng nhóc. Không khí cũng trong lành hẳn. Ông nội cưng quá. Quả nhiên là đáng tin. Tô Giảng, con cứ an tâm ở lại đây chăm sóc tốt cho Nguyệt Nguyệt. Cần gì thì bảo người làm. Vâng, cảm ơn ba. Ồ không, cảm ơn Cố lão gia. Hai mẹ con chúng cháu thực sự đã làm phiền ngài rồi. Người một nhà không nói chuyện hai nhà. Nguyệt Nguyệt là hy vọng của Cố gia chúng ta. Các con ấy à, cứ an tâm ở lại là được. Vâng. Ba không thể cho Phương Tình một cơ hội nữa sao? Cô ấy là vật đàn bà mang con nhỏ thật không dễ dàng chút nào. Chắc chắn cô ấy đã bị người ta lợi dụng. Ba, cô ấy chỉ là nhất thời hồ đồ. Nhất thời hồ đồ thôi. Cô ta dùng thuốc thần kinh, lâu dài đầu độc dòng máu Cố gia. Con nói đây gọi là nhất thời hồ đồ sao? Ba, có thể là, có lẽ là do người của Cố gia chúng ta. Mấy kẻ hầu người hạ tay chân không sạch sẽ hoặc bị mua chuộc. Im miệng. Cố Minh Viễn, tao thấy mày bị mở che mắt rồi, bằng chứng rành rành rồi, mà mày còn ở đây biện hộ cho cô ta. Ba, đã hận nó, dù sao cũng là cháu trai ruột của ba mà. Cháu trai ruột hả? Có một đứa mày để lòng lan dạ sói. Cháu trai như thế, Cố gia chúng ta không cần nổi. Mày cút ra ngoài cho tao. Còn dám cầu xin cho con đàn bà đó, đừng trách tao dùng gia pháp với mày. Ra ngoài.
Nguyệt Nguyệt, con xem, hôm nay nhiều người như vậy đều đến để mừng sinh nhật con đấy. Mẹ đây là lần đầu tiên đến một nơi sang trọng thế này. Mẹ phải bình tĩnh. Đây chỉ là thao tác cơ bản thôi mà. Hôm nay mẹ chính là mẹ của tiểu thư Cố gia. Với thân phận đó xuất hiện, hãy ngẩng cao đầu lên. Xin lỗi đã để quý vị chờ. Kìa, không phải là Phương Tình sao? Và con trai cô ta à? Cố lão gia không phải đã đem họ đuổi hẳn khỏi Cố gia rồi sao? Đúng vậy, mẹ con họ sao còn mặt mũi đến đây? Điều tiệc đầy năm của con gái Cố gia chắc là cố tình đến gây sự. Mọi người đã hiểu lầm rồi. Chuyện này Cố gia chúng tôi đã điều tra rõ. Phương Tình và A Thần đều không có liên quan, là người hầu của Cố gia chúng ta, tay chân không sạch sẽ, âm thầm hạ độc hãm hại họ, mới khiến cho mẹ con họ phải chịu ấm ức. Tôi biết ngay. Cô chỉ vài ba câu là đã có thể lừa được tôi. Cái ông bố thiên vị chết tiệt này. Nhưng tôi thì khác. Tiếp theo sẽ có trò hay cho cô xem. Này, nhìn kìa, đây là ai vậy? Sao họ lại đến? Đúng vậy, ba. Hôm nay là tiệc thôi nôi của Nguyệt Nguyệt. Phương Tình và A Thần đến chúc phúc. Xem ra ông ba khốn này đã quyết tâm vì mẹ con Phương Tình mà sỉ nhục ông nội. Cũng phải trước mặt tất cả mọi người tuyên bố ai mới là người anh ta nâng niu nhất. Ai lắm. Nếu các người tự dâng đến cửa để tìm sự khó chịu thì hôm nay tôi sẽ chơi vui với các người. Ôi chao, nhìn Nguyệt Nguyệt của chúng ta này, mới có 1 tuổi mà đôi mắt đã long lanh, thoạt nhìn đã thấy thông minh lanh lợi chứ sao nào. Tôi nghe nói Nguyệt Nguyệt từ nhỏ đã thích bút mực. Cách cầm bút tôi thấy hoàn toàn có khí chất của cụ Cố. Cô Tô đúng là đã sinh được một cô con gái tuyệt vời, có thể cho Cố gia chúng tôi thêm vẻ vang. Dạ vâng, cảm ơn mọi người quá khen. Nguyệt Nguyệt còn nhỏ, đều là nhờ ông nội dạy bảo tốt thôi. Minh Diễn, mọi người hình như đều khá yêu quý Nguyệt Nguyệt. Còn A Thần, chao ôi, ngoan quá. Người đâu? Mang bút mực giấy nghiêng ra. Người đâu? Mang bút mực giấy nghiêng. Vâng, lão gia. Mọi người hãy nhìn xem. Đây là con trai tôi vừa mới sáng tác ngẫu hứng bức tuyết trung hồng mai đồ. Nhìn cành cây này, hoa mai này, thật có cốt cách. Con trai tôi Cố Thần tuổi nhỏ mà đã có thể vẽ ra hoa mai kiêu hãnh bất khuất này. Đây mới thực sự là có thiên phú. Đây mới là linh khí bẩm sinh. Đúng vậy, thật không đơn giản. Thần đồng, thiên tài. Ôi trời, đúng là ba nào con nấy. Cố đại thiếu gia, con anh có phong thái này, vận khí này, tương lai ắt thành danh gia. Đúng rồi. Nhìn xem cái thần thái của hoa mai này, tuyệt đối không phải trẻ con bình thường có thể so sánh được. Cố đại thiếu, có người kế tục rồi. Không giống như một số người đâu nhé. Dù có từ nhỏ cầm một cây bút lông cùng vôi bậy bạ, cũng chỉ là thợ vẽ đầy mình, cứng nhắc, khô cứng. Không bằng con trai tôi Cố Thần. Đây mới thực sự có linh khí. Đây mới là thiên phú vạn người không có một. Minh Diễn, anh, sao anh có thể nói vậy? Ồng mai trong tuyết, phong cốt, linh khí, đúng là trò cười lớn. Ba tôi, ông cũng chỉ còn lại chút bản lĩnh tự lừa mình dối người thôi. Chờ đó, ông và cái mặt đứa con trai thiên tài của ông, hôm nay ta nhất định tác. Giờ lành đã đến. Giờ đây, cho tiểu công chúa của Cố gia chúng ta, Tố Nguyệt tiểu thư, làm lễ thôi nôi. Tốt. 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 Vậy thì bắt đầu thôi.
Nguyệt Nguyệt, nhìn kìa. Đi đi con, đi chọn một món con thích nhất. Chính là lúc này. Sao lại bò đi rồi? Không đi thôi nôi, tìm Cố lão gia. Thế này là sao nhỉ? Đồ giả. Cái này, nó nói cái gì vậy? Đồ giả. Cái gì? Đồ giả. Giả. Ôi trời, Nguyệt Nguyệt, con không được nói bậy. Đồ ngốc. Ngọc bội cổ ba con đeo, sao có thể là giả được? Con đúng là làm loạn, nhóc con đáng ghét. Dám trước mặt mọi người nói Cố lão gia đeo ngọc bội giả. Lần này, mày chết chắc. Ai? Ai? Một đứa thông minh tuyệt đỉnh, bé con ngoan, tinh mắt quá. Lại đây. Ông nội bế nào. Vừa tròn 1 tuổi, lại có thể nhìn một cái là nhận ra miếng ngọc ông đeo. Ngọc cổ đời Hán, là hàng nhái cao cấp. Đúng là đồ giả rồi. Thật tinh mắt. So với cái đứa bất tài của con, tốt hơn gấp 10 lần. Thưa các vị, mọi người đều thấy rồi đấy. Đứa cháu trai cố thần của tôi, cái đồ của nó ấy à, chỉ là trò chơi, trẻ con với vẩn thôi, chẳng thể nào đem ra trốn thanh lịch được. Còn đứa cháu gái này của tôi, vừa tròn 1 tuổi đã biết giám định bảo vật, có một thiên phú, nghệ thuật thâm hậu hơn. Đây cũng là dòng họ Cố chúng tôi, truyền thừa trăm năm, tinh hoa thực sự. Ôi trời, mới 1 tuổi phân biệt ngọc giả, đây mới thực sự là thần đồng tuyệt thế. Giỏi quá, giỏi quá. Cố gia đã sinh ra một siêu thiên tài giám bảo. Đúng vậy. Tiếp trước, bà và con trai bà dùng thiên phú chà đạp tôi. Tiếp này, tôi sẽ dùng thiên phú của mình để giáng một đòn hủy diệt xuống bà. Hội họa. Xin lỗi nhé, chị đây chỉ chơi giám định thôi. Tầm cỡ, hiểu không? Lại đây nào, Nguyệt Nguyệt này. Nhìn xem, đường tam thái này, đường vân rạng, tự nhiên sâu thẳm, mỏng như cánh ve. Đây chính là dấu tích lắng động của thời gian. Đây là thứ mà đồ giả không thể nào có được thần thái này. Đúng như trong sách bảo tàng ở kiếp trước tôi từng thấy. Đặc điểm chuẩn mực, chỗ thân gốm xốp, đường rạng lại càng tinh tế. Nguyệt Nguyệt, lại xem đồ sứ tống này. Mặt men, ấm mịn như ngọc, dưới ánh sáng. Bọt khí dưới men này lớn nhỏ không đều, phân bố tự nhiên. Đây chính là đặc điểm của lò gỗ. Quả nhiên, so với mấy thứ đời sau dùng hóa chất làm giả cổ, đồ giả cứng nhắc kia, khác biệt một trời một vực. Nguyệt Nguyệt, con xem thư pháp thời Minh này, nét bút đưa đẩy chuyển nếp, lực thấu qua giấy. Xem nét quay bút này, nét dựng bút. Ôi, lão Lý này, thấy chưa, cháu gái nhỏ này của tôi đúng là tài năng trời phú. Học một lần là biết ngay, còn có thể suy một ra ba. Cổ gia chúng ta đúng là đã sinh ra một kỳ lân nhi. Lão gia, thiên tư của tiểu thư Nguyệt Nguyệt, lão nô cũng chưa từng nghe thấy bao giờ ạ. Tiểu Nguyệt của chúng ta giỏi quá, mẹ con cũng không thể mất mặt được, phải không nào? Đi đi, bảo Tô Giảng đến nhà đấu giá của gia đình thích nghi, sau này cũng tốt để mở đường cho Tiểu Nguyệt của chúng ta, được không nào? Mẹ nhờ con mà sang sao? Tiếp trước bị các người chế nhạo thiên phú, đời này chính là tư bản để nghiền nát tất cả.
Thầy Trương, đây chính là Cố lão gia tử thực tập sinh được đề cử, cô Tô Giảng. Cô Tô, đây là giám định sư trưởng. Thầy Trương, sau này cô đi theo anh ấy học là được. Chào thầy Trương, tôi tên là Tô Giảng. Sau này xin phiền ngài chỉ bảo nhiều. Tôi bây giờ, tôi cái gì cũng không biết, nhưng tôi nhất định sẽ cố gắng học. Đã đến đây rồi thì học lại từ đầu đi. Cảm ơn thầy Trương, tôi nhất định sẽ học tập thật tốt. Tôi nhất định sẽ không phụ lòng Cố lão gia và ngài. Nhất chiến thành danh, thần đồng. Chẳng qua là may mắn, mèo mù với cá rán. Tôi thấy chính là Tô Giảng với con bé đó cấu kết với nhau tính kế tôi, cố tình khiến tôi ở bữa tiệc thôi nôi bị mất mặt. Minh Diễn, anh đừng giận nữa. Lão gia bây giờ trong mắt chỉ có Nguyệt Nguyệt, đâu còn chỗ cho A Thần của chúng ta. Em nghe nói lão gia đã bắt đầu để con bé tiếp xúc với chuyện gia tộc kinh doanh sưu tập. Đà Thần của chúng ta mới là đứa con thực sự của Cố gia. Tình nhi, câu này của em là có ý gì? Minh Diễn, thực ra em có thứ luôn muốn cho anh xem. Phòng khách sạn lúc đó tôi ở là số 8613. Tôi biết ngay, người đàn bà này vì muốn leo cao chuyện gì cũng dám làm. Cô ta lại dám giả mạo cái đêm đó. Người bất ngờ xông vào phòng tôi. Minh Diễn, em chỉ không muốn thấy anh cứ mãi bị lừa dối. Tình nhi, em yên tâm đi. Con trai của anh, Cố Minh Viễn, mới là tương lai của Cố gia, người thừa kế thực sự. Rước về nhà cũ thật hoành tráng. Tên của thần nhi phải được ghi vào gia phả. Người đâu? Con nhỏ đó, tin về cục cưng ấy tung ra ngoài cho tôi. Tôi muốn xem ông già còn cách nào ngăn cản các người quay về nhà cũ nữa. Vâng. Minh Diễn, lão gia, bên ngoài đồn rằng đại thiếu gia cậu ấy dự định hôm nay sẽ đưa Phương Tình tiểu thư Cố Thần thiếu gia chính thức đón về nhà cũ ở. Còn nói lập tức đem tên của Cố Thần thiếu gia khắc lên gia phả. Cái gì? Nó dám? Thằng con ngỗ nghịch này, nó cố tình muốn chọc tức chết tôi phải không? Nó muốn làm Cố gia mất mặt hoàn toàn. Lão gia, người đàn bà Phương Tình đó làm hại dòng máu Cố gia tôi bằng chứng rành rành. Vậy mà nó còn muốn đón ả về. Trong mắt nó có còn coi tôi là ba không? Còn có gia quy Cố gia không? Lão già bớt giận, giữ gìn sức khỏe à. Tôi đoán gần đây có lời đồn rằng Nguyệt tiểu thư không phải con của đại thiếu gia, nên cậu ấy mới sốt ruột muốn đón tiểu thiếu gia về thôi. Lời đồn. Thằng quý tử này, nó bao nhiêu tuổi rồi? Nghe đồn đã sốt gió lên. Quả nhiên chó cùng dứt dậu rồi. Thằng ba tôi đó định bất chấp mọi giá để ép đưa mẹ con Phương Tình quay trở về, tranh giành danh phận và tài sản. Không thể chờ thêm được nữa, phải nhanh chóng chứng minh thân phận bằng cách không thể chối cãi nhất, để chắc như đinh đóng cột. Ngay bây giờ, Nguyệt Nguyệt, xin lỗi Minh Diễn. Nguyệt Nguyệt còn nhỏ mà, con bé chưa hiểu chuyện. Để em lao cho anh. Thôi được rồi. Vụng về thật. Em làm được trò gì chứ? Mẹ, nghĩ cách đi. Lấy vài sợi tóc của ba. Hôm nay con được làm tiểu thư Cố gia hay không là nhờ mẹ cả đấy. Mẹ, xin lỗi. Em có biết chăm sóc người khác không vậy? Em nhổ hết lông chân anh rồi này em. Một lớn một nhỏ. Thật là xui xẻo. Có vui không nào? Cầm lấy này. Ái chà, mạnh quá nha. Ba, xin ba làm chủ cho con và Nguyệt Nguyệt. Con biết thân phận con thấp hèn, không xứng vào cửa Cố gia. Con cũng không biết Nguyệt Nguyệt có thật sự như những lời đồn thổi bên ngoài nói. Vậy nên con đã tự ý quyết định
lén lấy tóc của Minh Viễn, muốn xin ba chủ trì đại cục, cho Nguyệt Nguyệt và Minh Viễn là một xét nghiệm quan hệ ba con, xem thử Nguyệt Nguyệt rốt cuộc có phải con của Minh Viễn không. Hoàn hảo, bà mẹ ngốc này lui để tiếng, khóc lóc thảm thiết để cầu xin một sự thật, để ông nội cố đích thân quyết định xét nghiệm ADN. Và dám nói nửa lời không? Lão gia, kết quả xét nghiệm quan hệ ba con có rồi à? Chẳng mấy chốc, thần nhà tôi sẽ có thể đường đường chính chính vào gia phả Cố gia rồi. Thưa các vị, kết quả đây, giấy trắng mực đen, độ tương đồng 99,99%. Sự thật như sắt. Tố Nguyệt chính là huyết mạch Cố gia tôi, là con gái ruột của Cố Minh Viễn, không thể chối cãi. Sao có thể? Người phụ nữ đêm đó thật sự là cô ta. Vậy trước đây, Phương Tình cho tôi xem video, lẽ nào là cắt ghép giả tạo? Mở từ đường, lập tức ghi tên Cố Nguyệt, chính thức vào gia phả Cố gia. Từ nay về sau, con bé chính là trưởng tôn nữ đường đường chính chính. Từ nay về sau, con bé chính là trưởng tôn nữ đường đường chính chính của Cố gia. Nguyệt Nguyệt lại thực sự là con gái của tôi, là đứa tôi luôn chán ghét, con gái ruột. Không thể nào, đây nhất định là giả. Tô Giảng, đồ tiện nhân, nhất định đã dùng thủ đoạn gì bẩn thỉu. Anh Minh Viễn, anh nói với em đây đều là giả, đúng không? Cô định làm gì? Đại thần của chúng tôi mới là có thiên phú nhất. Y vọng của Cố gia là nó. Các người không thể dựa vào một tờ báo cáo giả mà đối xử với mẹ con tôi thế này. Ai lắm. Thiên phú chỉ biết bắt chước, tranh vẽ đậm chất thợ thuyền, không có chút linh hồn riêng. Chỉ biết khóc lóc, đánh đấm, la hét, một đứa trẻ rụt rè. Cũng xứng ở trong Cố gia chúng ta mà bàn về thiên phú sao? Tố Nguyệt mới là niềm hy vọng thực sự của Cố gia, là trời cao ban cho Cố gia bảo vật 100 năm có một. Liệt tổ liệt tông họ Cố chứng giám. Hôm nay con dẫn Tố Nguyệt, cháu gái trưởng đời thứ 18, đến bái kiến các vị tổ tiên. Kính mong liệt tổ liệt tông phù hộ cho con trẻ thân thể khỏe mạnh, không bệnh không tai, bình an vui vẻ. Nào, Nguyệt Nguyệt, rót trà mời các bậc trưởng bối. Nào, mời mẹ uống trà. Nào, mời ba uống trà. Ba. Rất tốt. Xem ra từ giây phút này trở đi, trái tim của ba tôi bắt đầu nghiêng lệch rồi. Nguyệt Nguyệt, con xem phòng này to chưa kìa. So với phòng cũ của mình, tôi gấp 10 lần là ít. Đành phận đã định, phòng đã đổi, lòng ba tôi cũng bắt đầu dao động. Nhưng như vậy vẫn chưa đủ. Mẹ con Phương Tình giống như hai khối u nằm trong Cố gia, phải dùng cách triệt để nhất, nhổ sạch tận gốc bọn họ. Chính là những thứ này tiếp trước nhà nghèo khó, chỉ có thể thấy trong sách vở và trên mạng, bây giờ đều có thể tự tay sờ chạm, nhấm nháp từng chút. Đi sản 100 năm của Cố gia quả nhiên phi phàm. Lão Lý, ông xem kìa,
Cái sự bền bỉ của Nguyệt Nguyệt có giống như một miếng bọt biển khô cạn, gặp nước không? Tôi dạy nó một lần, nó không chỉ học được mà còn đưa ra được những câu hỏi làm tôi cũng phải suy nghĩ. Cái thiên tư và tâm tính này, Cố gia đời sau có hy vọng rồi. Dạ vâng, ông chủ. Cô chủ Nguyệt thực sự xem nơi này là mảnh đất báu rồi, ông nội. Với rỉ sắt men xanh Sumali, đúng không ạ? Con bé nhận ra rồi kìa. Tốt. Huyết thống, thiên phú. Chẳng lẽ trước đây tôi đã thực sự sai rồi sao? Xem ra trái tim ba tôi, lòng dạ đã lệch hẳn sang một bên rồi, bắt đầu quay trở lại rồi. Tốt lắm, nhưng đây mới chỉ là bước đầu tiên. Đà Lô, anh Minh Viễn, cuối cùng anh cũng chịu nghe máy rồi. Đà Thần nó bị sốt rồi, cứ khóc suốt đòi ba. Anh có thể qua đây không? Ghé thăm chúng em một lát đi, còn tiền sinh hoạt nữa. Nó sốt thì cô đi tìm bác sĩ đi. Cô tìm tôi thì có ích gì, tôi đã nói với cô rồi. Gần đây tôi rất bận, công ty có nhiều việc. Ông nội bên đó. Tiền sinh hoạt, lát nữa tôi sẽ bảo người chuyển cho cô. Sau này tiền sinh hoạt của cô thì trực tiếp tìm phòng tài vụ. Mọi người xem đây. Mấy vị nghệ sĩ đương đại mới nổi này, tác phẩm của họ giá hiện tại đang ở mức thấp. Cố thị chúng tôi dự kiến dùng 50 triệu tệ để tiến hành thu mua và quảng bá. Ước tính trong vòng 3 năm, tỷ lệ hoàn vốn có thể đạt trên 50%. Minh Viễn, Cố gia chúng ta xưa nay làm về đồ cổ và tranh chữ truyền thống, mấy thứ khó hiểu này, rủi ro quá lớn. Đúng vậy, vẻ nguệch ngoạc thế này, ai dám đảm bảo sau này thực sự tăng giá trị, đừng để mắc kẹt đấy. Lũ cổ hủ này tư tưởng bảo thủ quá, hoàn toàn không biết mở rộng lĩnh vực mới. Lão gia tới rồi. Ba, chúng con đang họp gia tộc, bàn việc quan trọng. Ba đưa Nguyệt Nguyệt tới đây, liệu có thích hợp không ạ? Có gì không thích hợp? Nguyệt Nguyệt nhà chúng ta vốn là huyết mạch của Cố gia. Tôi dẫn nó tới nghe một chút, cũng để mở mang kiến thức. Vả lại, đứa cháu gái nhỏ này của tôi đối với tác phẩm nghệ thuật có một trực giác nhạy bén vượt xa người thường. Tôi tin vào trực giác của con bé. Chỉ là nói chuyện phím thôi. Trực giác như cái lĩnh vực mới nổi này, đến chuyên gia phân tích chuyên nghiệp còn đoán không chuẩn. Một đứa trẻ 1-2 tuổi thì có trực giác gì? Xem ra ba con thực sự vì quá nuông chiều mà trở nên hồ đồ rồi. Ôi trời, cái này các vị, đây vốn dĩ là tác phẩm của nghệ sĩ lĩnh vực mới nổi. Tôi nghĩ Cố thị chúng ta nên có tầm nhìn xa và có tầm nhìn chiến lược. Không được, tôi thấy rủi ro quá lớn, không đáng đầu tư. Cái này đẹp, sẽ kiếm tiền. Nguyệt Nguyệt nói bậy gì đó. Tác phẩm của họa sĩ này đã bị tôi loại bỏ rồi. Màu sắc rực rỡ, đường nét như đang hát, rất nhiều người sẽ thích. Trẻ con quả nhiên không hiểu gì về thị trường nghệ thuật cả. Nguyệt Nguyệt, cháu nói cái này sẽ kiếm tiền, rất kiếm tiền. Còn những thứ kia thì lỗ vốn. Con nói bậy bạ gì đấy? Tất cả chỗ này đều là tôi cẩn thận chọn lựa tác phẩm của các nghệ sĩ mà con dám nói là lỗ vốn. Con được rồi, cứ nghe theo Nguyệt Nguyệt đi. Dự án nghệ thuật đương đại này có thể làm, nhưng cần tập trung vốn. Chỉ mua những tác phẩm do Nguyệt Nguyệt chỉ định của vị họa sĩ đó. Minh Viễn, con phụ trách việc này, nhưng cần bất cứ lúc nào cũng phải theo Nguyệt Nguyệt trao đổi ý kiến. Ba, Nguyệt Nguyệt chỉ là một đứa trẻ con thôi mà, không cần nhiều lời, cứ quyết định như vậy đi. Cố tổng, báo cáo thị trường của chúng tôi cho thấy chúng tôi làm theo chỉ dẫn của tiểu thư đã mua tác phẩm của vài nghệ sĩ mới nổi với phong cách độc đáo và ngôn ngữ thị giác mạnh mẽ. Gần đây tại triển lãm nghệ thuật quốc tế đã gây tiếng vang lớn, giá chưa đầy 1 tháng đã tăng gấp mấy lần. Ban đầu đầu tư 50 triệu tệ, sổ sách đã có lãi 30 triệu. Hơn nữa đà tăng mạnh mẽ.
Cái này đẹp, lại còn kiếm tiền. Tôi cứ tưởng Đa Thần là thiên tài, có thể làm tôi nở mày nở mặt tranh một chút thể diện trước mặt lão gia. Nhưng bây giờ mọi thứ đã chứng minh Nguyệt Nguyệt mới là thiên tài thực sự, là con đẻ của Minh Viễn, chính là con gái tôi. Con bé chỉ tay vu vơ cũng có thể mang lại cho gia tộc lợi nhuận hàng chục triệu. Còn Phương Tình và A Thần rốt cuộc cũng chỉ là người ngoài, lại còn suốt ngày gây chuyện thị phi. Bên nào nặng bên nào nhẹ, hình như tôi đã phân biệt rõ rồi. Lão gia, đây là dữ liệu mới nhất rồi à? Tốt, tốt quá. Ta đã biết mà. Đứa cháu gái này của ta đối với tác phẩm thương mại có tầm nhìn thương mại rất độc đáo. Bằng thực lực thật sự, lợi nhuận mới là thứ có tiếng nói hơn bất cứ thứ gì. Cán cân của ba tôi đã hoàn toàn nghiêng về phía tôi. Tiếp theo chỉ cần chờ Phương Tình tự chui vào cái bẫy đã chuẩn bị sẵn cho cô ta. Tô Giảng, Tố Nguyệt, ai đứa đáng ghét này lại dồn tôi vào bước đường này. Xong đời rồi. Muốn dựa vào chút thiên phú của A Thần lật ngược tình thế là điều không thể. Đã các người không cho tôi đường sống thì đành một mất một còn. Cố Minh Viễn là anh ép tôi. Đà Lô, giám đốc Dương phải không? Là tôi, Phương Tình. Chuyện anh nói trước đây, lô cổ vật hồi hương đó, tôi đã vào cuộc. Đúng vậy, tôi sẽ dụ Cố Minh Viễn đến đó. Đừng quên lời hứa của anh với tôi. Minh Viễn, lần này là cơ hội. Ngàn năm có một. Những bảo bối này đều là từ các vùng chiến sự cứu vớt về. Bên kia đang cần bán gấp, giá thấp hơn thị trường 30%. Anh Minh Viễn, em biết trước đây em đã sai, em không dám mong anh tha thứ, em chỉ muốn giúp anh, cũng là giúp A Thần để lại đường lui. Dự án của giám đốc Lý, nhà mẹ đẻ em đã dò hỏi rồi, hoàn toàn đáng tin cậy. Chỉ cần anh nuốt trọn lô hàng này là có thể kiếm cho anh 10 tỷ. Khi đó, trước mặt ông cụ, anh mới thực sự đứng vững được. Sẽ không ai dám coi thường anh nữa. Đứng vững. Được. Dự án của giám đốc Lý, tôi, Cố Minh Viễn sẽ làm được. Hợp tác vui vẻ. Thưa các bác, các chú, chỉ cần ký hợp đồng này, toàn bộ tài sản của Cố gia chúng ta ít nhất sẽ lại tăng gấp đôi. Hợp đồng này không thể ký. Nguyệt Nguyệt, con nói bậy gì đấy, ra ngoài. Một đứa trẻ con thì biết gì. Ông nội, lô đồ gốm được cho là quan diêu thời Tống này toàn là đồ giả cao cấp, là một vụ lừa đảo triệt để. Cái gì? Nguyệt Nguyệt, con nói bậy bạ gì đấy? Đây là những chuyên gia hàng đầu đã cùng giám định, sao có thể để con ở đây mà nói bậy bạ? Minh Viễn, Nguyệt Nguyệt, đừng sợ, lại đây với ông nội, lại đây. Vậy con kể cho ông nội nghe xem nào. Sao lại là lừa đảo vậy? Ông nội, ông xem này, cái chén ba chân nhữ diêu này, màu men quá đều, hoàn toàn không có vân cua đặc trưng của nhữ diêu. Còn cái bình xuyên nhĩ quan diêu này, tử khẩu thiết túc của nó là làm giả sau này, màu sắc nổi trên bề mặt, chẳng tự nhiên chút nào. Giặt đất thai cũng quá thô rồi. Buồn cười nhất là cái này, cái đĩa quân diêu, khoản thức lại dùng phòn chữ trong thư viện máy tính, chỉ làm mờ đi xử lý, chẳng tự nhiên chút nào. Đồ giả cũng quá sơ sài rồi. Đây là lời một đứa trẻ 3 tuổi mà nói ra được sao? Mỗi một chỗ sơ hở đều chỉ trúng chỗ yếu, còn sắc bén hơn cả chuyên gia đấy. Mẹ! Ông nội xem này,
Đây là do mẹ thông qua nhà đấu giá lấy được, đã dùng mọi mối quan hệ, thức trắng mấy đêm mới chỉnh lý ra bản báo cáo điều tra này. Ba đừng nghe những lời nói với mẹ nó nói. Nguyệt Nguyệt mới 3 tuổi, Tô Vãn thì biết điều tra gì chứ. Mấy thứ này không tin được đâu. Ba vẫn chưa hiểu sao. Ba bị lừa rồi. Con im miệng. Dì Phương Tình ngay từ đầu tiếp cận ba đã là một cái bẫy rồi. Bà ta và người đứng sau, thứ họ muốn từ trước đến nay không phải là tình cảm của ba, cũng không phải danh phận ở Cố gia, mà là toàn bộ Cố gia chúng ta. Cái gì? Thật quá đáng. Mày là đồ nghịch tử. Mày mở to con mắt của mày ra, nhìn cho kỹ. Đây chính là Bạch Nguyệt Quang của mày đấy. Mày xem cô ta đã nội ứng ngoại hợp thế nào, muốn đem cơ nghiệp 100 năm của Cố gia ta nuốt sống nuốt tươi. Không thể nào. Không thể nào Tình Nhi lừa tôi như vậy được. Vân Trấn, trưởng làm giả cao cấp. Dương tổng, 30 triệu. Phương Tình, 8 triệu hoa hồng. Anh Minh Viễn, em biết trước đây em sai rồi. Em không cầu xin anh tha thứ, em chỉ muốn giúp anh. Dự án bên Lý Tổng em đã nhờ người nhà mẹ dò hỏi rồi, tuyệt đối đáng tin. Chỉ cần ôm trọn lô hàng này, sang tay là kiếm được 10 tỷ. Đến lúc đó, trước mặt ông cụ, anh mới thực sự đứng vững được. Sẽ không còn ai dám coi thường anh nữa. Đứng vững? Cô ta nói đứng vững, hóa ra là để hại tôi. Tôi lại tin thật. Hóa ra ngay từ đầu là tôi dẫn sói vào nhà. Tôi suýt trở thành kẻ chôn vùi Cố gia, tội đồ muôn đời của cơ nghiệp 100 năm. Ba tội, tận mắt thấy hiện thực tàn khốc. Còn thấm thía hơn, bất kỳ lời dạy bảo nào, món quà lớn này ba hài lòng chứ? Lão Lý, báo cảnh sát ngay, bắt Phương Tình và cái lũ Dương tổng, Lý tổng cùng tất cả bọn chúng lôi cổ hết cho tôi, không để sót một đứa nào. Vâng, lão gia. Đúng rồi. Còn thằng Cố Thần nữa. Ba, Đa Thần chỉ là một đứa trẻ, nó chẳng biết gì đâu. Con câm miệng. Rồng sinh rồng, phượng sinh phượng. Với một người mẹ ruột độc ác như vậy, giữ nó ở Cố gia chính là mối họa. Đuổi nó đi, tống ra nước ngoài, đến nông trại Ken hẻo lánh. Không có lệnh của tôi, vĩnh viễn không được về nước. Tôi muốn anh cắt đứt mối liên hệ mẹ con đó. Lão Lý, làm ngay đi. Vâng. Cố Minh Viễn ơi là Cố Minh Viễn, cái thằng khốn này, mày suýt trở thành thằng tội đồ thiên cổ của Cố gia. Mày mở to mắt mà nhìn xem, nếu không nhờ Nguyệt Nguyệt, cơ nghiệp 100 năm của Cố gia đã suýt tan tành trong tay cái thằng hồ đồ như mày rồi. Ba sai rồi. Ba thật sự biết sai rồi. Ba, tiếp này, con đã thắng. Con không chỉ lấy lại được tất cả những gì thuộc về mình, mà còn chính tay nắm chặt dây cương số phận trong lòng bàn tay mình. Ba cảm ơn con đã cứu ba. Cũng cảm ơn con đã cứu Cố gia. Nhưng chuyện vẫn chưa xong. Phương Tình tuy đã bị bắt, nhưng băng lừa đảo sau lưng cô ta chằng chịt rễ sâu, chỉ bắt được vài kẻ tay sai vặt. Kẻ chủ mưu thực sự vẫn nhẫn nhơ ngoài vòng pháp luật. Ba uống nước đi. Cảm ơn Nguyệt Nguyệt. Sau cú sốc này, ba con rõ ràng trở nên suy sụp, lý trí tiêu tan. Nhưng gánh nặng Cố gia không thể chỉ đè lên vai ông nội. Ba, con muốn ba lấy lại tinh thần. Ba, con thấy quý sau, thị trường tranh thủy mặt đương đại sẽ có một đợt sóng. Chúng ta có thể bố trí trước. Được. Nguyệt Nguyệt nói hay lắm. Còn cái vào tháng sau ấy, tranh sân dầu cổ điển châu Âu, buổi đấu giá. Con thấy bức số B17, bức chân dung đó, định giá thấp, có cơ hội mua hời. Được, ba sẽ bảo giám đốc bộ phận thị trường thi hành.
Cố tổng thần thật. Mãn tranh thủy mặc đương đại quả nhiên tăng mạnh. Chúng tôi đã bố trí trước lãi ròng hơn 20 triệu. Cái gì? Lãi ròng 20 triệu? Vâng thưa cố tổng. Còn buổi ở châu Âu ấy cuộc đấu giá, bức chân dung số B17 với giá vượt định giá gấp 5 lần được bán. Chúng ta lãi ròng 100 triệu. Xem ra lâu nay ba đã coi thường con. Ba có đứa con gái thiên tài như vậy hộ tống bảo vệ cho ba, thì ba còn gì phải ủ dột nữa. Vực dậy thôi, Cố Minh Viễn. Dự án này rủi ro quá lớn, không khuyến khích đầu tư. Tôi thấy có thể thăm dò thử. Dù sao tỷ suất lợi nhuận cao mà. Nguyệt Nguyệt, con thấy sao? Minh Viễn, cậu bị ma ám rồi. Ỏi một đứa trẻ 4 tuổi. Người quản lý quỹ đó năm ngoái từng dính líu đến việc đánh giá giả, tín dụng có vấn đề, không thể đầu tư. Nguyệt Nguyệt nói đúng, dự án này lập tức tạm dừng. Cái này, Tiểu Nguyệt Nguyệt nói đúng quá, dự án này quả thực không thể đầu tư. Hóa ra là như vậy sao? Tiểu Nguyệt Nguyệt thật lợi hại. Chúng ta bắt đầu dự án tiếp theo. Dự án này tôi thấy khả thi. Nguyệt Nguyệt, con xem thử dự án này thế nào. Có thể đầu tư nhưng phải cử người giám sát thực địa. Bên đó hàng giả nhiều. Được, cứ theo lời Nguyệt Nguyệt mà làm. Lập tức tăng cường nhân sự kiểm tra. Tôi già rồi, sau này là thiên hạ của người trẻ. Mới 4 tuổi đã có thiên tài như vậy, khứu giác thương mại và khả năng dự đoán rủi ro. Thật lợi hại, thật không đơn giản. Ba hoàn toàn đứng vững trong phe con. Tiếp theo, đến lúc tiếp tục ủng hộ mẹ rồi. Nhớ chưa mẹ? Cô phụ trách cái này nhé. Các vị, tôi xin phép giới thiệu tác phẩm này từ Marisa. Cho cục cưng nhà mình. Con cảm ơn ba ạ. Còn bát này cho đại công thần của chúng ta. Em cảm ơn anh. Ăn cơm nào. Đã phải rồi anh ơi. Hôm nay bên cửa hàng có một buổi đấu giá nhỏ. Anh đoán xem sao. Cái món hôm trước chẳng ai coi trọng ấy, bút tẩy men dân dụng đời Minh Thanh. Em đã nhờ Nguyệt Nguyệt chỉ ra vài đặc điểm, rồi làm lại danh mục, đặc biệt đề xuất. Kết quả là tại buổi đấu giá, nó được chốt gấp 3 lần giá định. Chính là cái món anh bảo là men có chút ánh bóng giả tạo đó. Đúng, chính là món đó. Trước đó nhiều sư phụ lão luyện đều nhìn nhầm, tưởng nó quá mới. Kết quả là có một nhà sưu tập bên Nam Dương vừa nhìn đã ưng, nói là rất thích loại được bảo quản cực kỳ hoàn hảo này. Đúng là hàng thật không cần bàn. Minh Viễn này, anh xem, hôm nay nếu không có Nguyệt Nguyệt nhà mình thì ba mẹ chẳng vớ được món hời này rồi. Đúng vậy, Nguyệt Nguyệt à, chính là ngôi sao may mắn của nhà ta, lại càng là cây định hải thần châm của Cố gia. Ăn cơm thôi. Ăn cơm đi. Ánh sáng trong mắt ba cuối cùng đã trở lại. Gia đình ba người chúng ta cuối cùng cũng giống như một gia đình thực sự. Tiếp theo sẽ là lúc phải nhổ tận gốc Phương Tình và Cố Thần. Ba, con có một câu hỏi đã giấu trong lòng từ lâu. Thiên tài nhỏ của chúng ta gặp vấn đề khó gì rồi à? Ba chưa từng nghi ngờ sao? Con trai của dì Phương Tình, Cố Thần, thực sự là cốt nhục của ba ư?
Nguyệt Nguyệt, sao con lại nói thế? Sao chuyện này có thể giả được chứ? Tình Nhi, anh Minh Viễn, tối qua anh say. Anh kéo em lại. Chúng ta... Vậy ra tất cả chuyện này thực sự là... Ba nhìn cho rõ đây, đây mới là sự thật của tối hôm đó. Hóa ra tất cả thực sự là một tay Phương Tình sắp đặt. Đây là báo cáo xét nghiệm ADN của Cố Thần và ba. Lần trước mẹ lau ống quần của ba thu được sợi lông, con bảo mẹ lấy phần thừa đem xét nghiệm đối chiếu với Cố Thần. Ba vẫn luôn coi A Thần, nuôi nấng nó như con trai ruột. Ba đặt tất cả kỳ vọng đều trao cho A Thần, lại đem con gái ruột xem như con riêng. Trăm bề ghét bỏ, muôn phần sỉ nhục. Ba xin lỗi con. Ba thật sự xin lỗi con. Ba xin lỗi con và mẹ. Ba đừng khóc nữa. Ba là một người ba tốt. Ít nhất ba biết mình sai rồi, cũng biết quay đầu. Vậy ba là một người ba tốt. Ba sai rồi. Ba biết mình sai rồi. Sau này ba sẽ không hồ đồ nữa. Ba yêu con hơn. Ba chỉ yêu con và mẹ. Một nhà ba người sẽ không chia cắt nữa nhé. Ba, con chào đón ba quay trở lại bên con và mẹ. Thưa chánh án, bên tôi cần làm rõ một điểm. Động cơ chính của vụ án này bắt nguồn từ cô Phương Tình, lòng tham tài sản Cố gia. Đó chính cô Phương Tình chủ động lên kế hoạch và thực hiện nhắm vào ông Cố Minh Viễn hành vi lừa đảo. Bị cáo còn như kẻ đang bị truy nã. Ông Hoắc Thiên Bá chỉ cung cấp một kênh đầu tư chưa hoàn thiện. Đối với cô Phương Tình, hoàn toàn không hay biết hành vi lừa đảo, càng không phải chủ mưu. Vì vậy, tất cả quyết sách đều do một mình cô Phương Tình thực hiện. Anh nói bậy. Không phải như vậy. Là Hoắc Thiên Bá. Tôi cũng bị lừa mà. Chính ông ta nói với tôi rằng chỉ cần tôi dẫn Cố Minh Viễn vào bẫy, ông ta sẽ tha cho tôi và con một con đường sống. Phần lớn tiền đều bị ông ta cuỗm đi mất. Tôi chỉ lấy một phần nhỏ. Cô Phương Tình, xin chú ý cảm xúc của mình. Thưa thẩm phán, chứng cứ cho thấy chính cô Phương Tình chủ động liên hệ với Cố Minh Viễn. Và cũng là cô nhiều lần xúi giục anh ấy đầu tư. Trong tài khoản của cô 8 triệu tiền hoa hồng chính là bằng chứng rõ ràng. Không phải như vậy. Tôi bị lừa mà. Tôi cũng bị lừa dối mà. Hoắc Thiên Bá, đồ khốn, mày chết không tử tế đi. Mọi người tin tôi đi. Tôi thực sự không phải chủ mưu. Yên lặng. Tòa tuyên án bị cáo Phương Tình phạm tội lừa đảo số tiền lớn. Sự thật rõ ràng, chứng cứ xác thực, tuyên án tù chung thân.
tước quyền chính trị suốt đời. Tôi bị oan. Thẩm phán. Minh Diễn, cứu em. Minh Diễn, Minh Diễn, cứu em với. Minh Diễn. Tôi sao cứ có cảm giác bất an mơ hồ. Hình như chuyện nguy hiểm nhất đang xảy ra, sắp ập đến. Ông ta là ai? Ông là 4 năm trước, phòng 612 khách sạn Vesta, cô và con trai tôi, Hoắc Minh Phi, đã xảy ra tình một đêm. Còn nhớ không? Đêm đó với tôi, người đã quan hệ là con trai ông. Đúng vậy. Đứa con trai duy nhất của tôi 1 tháng sau thì vì tai nạn qua đời. Suốt 4 năm qua, tôi luôn đắm chìm trong nỗi đau mất con. Gần đây, khi đang thu xếp tiêu hủy di vật của nó, tôi phát hiện ra tại khách sạn Vesta nó đã từng có một đêm với cô. Sau đó, cô mang thai một đứa con trai, đúng không? Lão già này nhìn là biết giàu sang quyền quý. Đà thần của tôi có lẽ còn cơ hội lật ngược tình thế. Phải. Kể từ đó, tôi mang thai một đứa con. Nhưng tôi bị nhà họ Cố uy hiếp. Họ thế lực lớn. Tôi đành phải thừa nhận đứa bé là của họ. Chỉ cần chứng minh được con trai cô là cháu nội của Hoắc Thiên Bá tôi, những gì hai mẹ con cô đã mất, tôi sẽ cả vốn lẫn lời lấy lại từ nhà họ Cố. Ở căn hộ tôi thuê còn một ít tóc máu của A Thần lúc mới sinh. Mã cửa là 6368974. Các người có thể mang đi giám định. Nếu kết quả giám định chứng minh Đà Thần chính là cháu ruột của ông, tôi cầu xin ông, nhất định phải đưa thằng bé từ nước ngoài ẻo lánh đó về. Nó còn nhỏ như vậy, lại bị nhà họ Cố đưa nó đến nơi hẻo lánh như thế. Yên tâm, chỉ cần A Thần là cháu tôi, nhà họ Cố nhất định phải trả giá gấp 100 lần. Ông Hoắc, kết quả có rồi. Cố gia, các người cứ chờ đấy. Quả nhiên là dòng máu của Hoắc gia ta và Minh phái của ta sinh ra giống y hệt. Cháu trai ruột của ta, ông cuối cùng cũng tìm được cháu rồi. Nhìn xem đám đáng ghét của Cố gia kìa, đã hành hạ cháu và mẹ cháu đến mức nào rồi. Tố Chấn Hoa, ông bạn già của tôi ơi, đem mẹ của cháu trai ta tống vào tù, đem dòng máu của Hoắc gia ta vứt ở nơi quỷ quái này chịu khổ. Cố gia các người giỏi thật đấy. Cố gia, các người cứ chờ đấy. Những gì các người gây ra cho Phương Tình và cháu trai ruột của ta, sỉ nhục và đau khổ, ta, Hoắc Thiên Bá, xin thề tại đây nhất định khiến các người trả giá gấp 100 lần. Chào mừng thiếu gia về nhà. Thần nhi, nhìn cho rõ đây, từ nay về sau, nơi này chính là nhà của cháu. Về sau, cháu không cần phải cúi đầu trước bất cứ ai nữa, không cần phải sợ bất cứ ai nữa. Ông nội, thật sao? Cháu thực sự muốn làm gì thì được làm đấy sao? Tất nhiên, tất cả mọi thứ đều có ông nội chống lưng cho cháu. Cô, lại đây quỳ xuống, lau giày cho tiểu thiếu gia.
còn không mau cút. Ba, đã xảy ra chuyện gì vậy? Sao ba lại nổi giận dữ vậy? Cái lão Vân Quyển đó, Hoắc Thiên Bá không đời nào đụng vào được. Gần đây, trên mọi mặt trận kinh doanh đều nhắm vào Cố gia chúng ta. Chỉ trong 3 ngày ngắn ngủi, tổn thất công khai lẫn ngầm đã vượt quá 100 triệu rồi. Cái gì? 100 triệu? Con nhớ Cố gia chúng ta với Hoắc gia bọn họ nước giếng không phạm nước sông. Sao hắn lại đối với chúng ta ra tay độc ác như vậy? Tại sao? Con tự mình xem đi. Đây đều là chuyện tốt do con gây ra. Cố Thần, sao nó lại với Hoắc Thiên Bá thân thiết như vậy? Nó bây giờ không còn gọi là Cố Thần nữa, mà là Hoắc Thần. Mẹ nhìn cách phối màu của bức tranh này đi, và cả đường nét của nó nữa, đúng không ạ? Có phải nên như vậy không, Tiểu Vãn? Lúc Nguyệt Nguyệt còn nhỏ, đã xảy ra một chuyện cực kỳ tồi tệ. Bốn năm trước, sau khi Phương Tình say rượu, vô tình bước vào căn phòng số 8612 đó. Bên trong là kẻ ngang tàn khét tiếng ở Vân Quyển, Thái tử Hoắc Minh Phi. Chính là 4 năm trước, Thái tử Vân Quyển vì tai nạn xe mà qua đời đó sao? Đúng, là hắn ta. Hơn nữa, hắn ta còn là con trai duy nhất của Hoắc Thiên Bá. Vì vậy, Cố Thần trong bụng Phương Tình thực chất là con của Hoắc Minh Phi, là cháu ruột của Hoắc Thiên Bá. Đúng vậy. Bây giờ Hoắc Thiên Bá đã đón Cố Thần trở về nhà họ Hoắc. Không chỉ có vậy, ông ta còn long trọng tổ chức một bữa tiệc nhận thân ngay 3 ngày sau, mời gần như tất cả những người có máu mặt Hải Thành và Vân Quyển. Ông ta muốn nói cho chúng ta biết, nói cho tất cả mọi người rằng nhà họ Hoắc đã có người thừa kế mới. Chắc hắn cũng muốn thay đứa cháu ruột đó tìm nhà họ Cố chúng ta báo thù rửa hận. Hoắc Thiên Bá tiếp trước, tuy hắn cũng là đối thủ không đội trời chung của nhà họ Cố, nhưng đến chết hắn cũng không biết Cố Thần chính là cháu ruột của mình. Không ngờ đời này âm sai dương thác, hắn lại biết được sự thật. Dự cảm của mình quả nhiên không sai. Nguy hiểm thực sự sắp bắt đầu rồi. Cái gã trước đây ở trên tòa đem mọi lời vu khống dắt lên Phương Tình, Vương tổng đó nghe nói đã bốc hơi khỏi nhân gian rồi. Giết người diệt khẩu. Lão già họ Hoắc này thủ đoạn thật độc ác. Tiếp theo, mục tiêu của ông ta chắc chắn là nhà họ Cố chúng ta. Không để nhà họ Cố chúng ta trả một cái giá thê thảm. Với bản chất trả thù đến cùng thì sẽ chẳng bao giờ bỏ qua. Tốt lắm. Vậy thì cả già lẫn trẻ cùng giải quyết một thể. Cố lão gia, Cố tiên sinh, tôi phụng mệnh Hoắc lão gia đặc biệt đến đưa thiệp mời. Ba ngày nữa, Hoắc thần thiếu gia có buổi tiệc nhận thân hoành tráng. Hoắc lão gia đã mời rộng rãi các danh lưu đến chung vui. Vì nể tình nhà các vị đã nuôi Hoắc thiếu gia vài ngày, nên mới đến thông báo cho các vị. Hoắc Thiên Bá có ý gì đây? Cái gì gọi là cũng nuôi Hoắc thần vài ngày? Cố lão gia, Hoắc thần thiếu gia chính là cháu đích tôn đích thực của Hoắc gia. Còn về phần nhà họ Cố, trước đây chẳng qua cho nó một nơi ở tạm không mấy vui vẻ thôi. Nhà ông nội Hoắc có phải sắp phá sản rồi không ạ? Con nhỏ này, con nói bậy bạ gì đấy? Bột vàng này dùng nguyên liệu kém chất lượng, chứa quá nhiều đồng, bị oxy hóa đen xì. Các cạnh còn làm bẩn tay cháu. Chất giấy thì xốp, là hàng ép công nghiệp rẻ tiền. Đến cả nhà họ Cố chúng cháu tặng cho cô lao công phiếu cảm ơn cuối năm còn xịn hơn nhiều. Ông Hoắc có phải hết tiền rồi không ạ? Dùng đồ kém chất lượng thế này để qua mặt người ta. Nếu thật sự gặp khó khăn, có thể nói với ba cháu. Nhà họ Cố chúng cháu không ngại cho ông mượn ít tiền in thiệp mời đâu. Thiệp mời đã được gửi đến rồi, xin cáo từ. Tiệc nhận cháu gì chứ? Thực chất là một bữa hồng môn yến. Để tôi xem, lão già tồi tệ này tốn công sức dựng lên sân khấu này, rốt cuộc định diễn trò gì? Ba, mẹ, ông nội, Hoắc Thiên Bá đến không có ý tốt, rất khó đối phó. Chúng ta cần chuẩn bị nhiều hơn. Ba nghĩ cách điều tra rõ Hoắc Thiên Bá trong làm ăn có tiếp xúc với các nguồn vốn nước ngoài, ai những kẻ có kênh phi pháp không? Được, ba đi làm ngay đây. Mẹ
Mẹ thông qua các nhà đấu giá và các mối quan hệ trong giới sưu tầm, bí mật dò hỏi Hoắc Thiên Bá hoặc người bên cạnh ông ta gần đây có rầm rộ trên thị trường tìm mua một số loại, đặc biệt là đồ cổ gây tranh cãi. Được, mẹ liên hệ ngay, vài vị tiền bối đáng tin cậy. Ông nội, ông đức cao vọng trọng, cần ông ra mặt trấn an các gia đình lớn có quan hệ tốt với chúng ta, đặc biệt là những người cũng được mời đến dự tiệc. Bảo họ tạm thời hãy bình tĩnh quan sát. Yên tâm, ông nội biết phải làm thế nào. Nguyệt Nguyệt, con đúng là báu vật của ba. Lão già họ Hoắc, bàn cờ của ông đã bày xong, giờ đến lượt tôi ra quân. Bữa hồng môn yến này, ai mới là kẻ thắng thực sự vẫn chưa biết được. Người ngoài đều nghĩ tôi, Hoắc Thiên Bá, dàn trận lớn như vậy chỉ là để nhận lại đứa cháu lưu lạc bên ngoài. Nghe đây, sai rồi. Nhận cháu chỉ là danh nghĩa, lôi kéo tài nguyên, đánh bại đối thủ cạnh tranh lớn nhất nhà họ Cố mới là thực chất. Tại bữa tiệc, tôi sẽ tuyên bố thành lập liên minh tài nguyên nghệ thuật đỉnh cao toàn cầu. Thấy chưa? Mỏ quặng Nam Dương, phòng tranh Tây Âu và vài kênh ở Đông Doanh, kênh đồ cổ quan trọng nhất. Tất cả những tài nguyên cốt lõi này đều đã bị tôi khóa chặt từ trước. Nhà họ Cố dựa vào đâu khởi nghiệp? Chẳng phải chỉ dựa vào chút đi sẵn đồ cổ và kênh quan hệ sao? Đến lúc đó, tôi sẽ trước mặt Hải Thành, tất cả giới danh lưu, đem những tài nguyên cốt lõi này nắm chặt trong tay, xem nhà họ Cố còn lấy gì đấu với tôi. Tôi sẽ để bọn họ trơ mắt nhìn sự nghiệp của mình khô héo, hoàn toàn trở thành trò cười trong giới nghệ thuật. Đây chính là món quà tôi tặng cho cháu trai, món quà lớn đầu tiên. Đúng vậy. Chúc mừng Hoắc lão. Chúc mừng nhé. Hoắc lão, chúc mừng nhé. Thiếu gia nhìn là đã thấy thông minh hơn người, tương lai nhất định có phong thái của ngài năm xưa. Thiếu gia Hoắc thần thật là dung mạo đường đường. Nhà họ Hoắc có người kế tục rồi. Ông nội, họ ồn quá, con không muốn nói chuyện với họ. Được. Trẻ con sợ người lạ, các vị cứ tự nhiên. Sân khấu dựng cũng không tồi. Cố lão đệ, Minh Diễn Hiền Điệt, các người cuối cùng cũng đến. Tôi còn tưởng các người bận việc cao quý, không thèm đến dự tiệc nhận thân của cháu trai tôi. Nói mới nhớ, còn phải cảm ơn các người trước đây đã giúp tôi chăm sóc Thần Nhi. Có điều, con rồng thì rốt cuộc vẫn là rồng, chỉ có bay đến Long Đàm thực sự mới có thể bay lên. Các người xem, từ khi Thần Nhi trở về bên tôi, chỉ trong 3 ngày ngắn ngủi, nhà họ Hoắc của tôi đã kiếm ròng 10 tỷ. Bác Hoắc, có những con rồng chỉ là con cá chạch bọc bột vàng. Một khi vào trong Long Đàm, đến một giọt nước cũng chẳng bắn lên được. Rốt cuộc nhà họ Hoắc của các người có kiếm được tiền không? Tôi thấy bác Hoắc vẫn nên tính cho rõ rồi hãy nói thì hơn. Kẻo mà thu không đủ chi. Mày, ông nội tôi đã nói rồi, tôi sinh ra đã có số mệnh phú quý. Chính là thằng nhóc này nói gì vậy? Hoắc thiếu gia, tôi khuyên cậu tôn trọng chút đi. Nguyệt Nguyệt giờ là đích trưởng danh chính ngôn thuận của nhà họ Cố chúng tôi. Cô ta có giỏi không? Có ai thèm lấy? Chưa đến lượt cháu lên tiếng phán xét. Trái lại là cháu đấy, tuổi còn nhỏ mà miệng đã đầy lời thô tục. Sao? Đây chính là gia giáo của nhà họ Hoắc các người sao? Cái bánh này ngon ghê. Cái bánh này ngon ghê. Bạn nhỏ này dễ thương quá. Để thương quá đi. Đúng vậy.
Kính thưa quý vị, xin mọi người yên lặng. Cảm ơn quý vị đã ghé thăm. Hôm nay, ngoài việc để huyết mạch Hoắc gia chúng tôi nhận tổ quy tông, Hoắc mỗ này còn có một đại sự muốn tuyên bố. Tôi xin tuyên bố, Liên minh Tài nguyên nghệ thuật đỉnh cao toàn cầu chính thức thành lập hôm nay. Thành quả đầu tiên của liên minh chính là Hoắc gia chúng tôi đã giành được mỏ ngọc bích ở Nam Dương. Trong 10 năm tới, tất cả tác phẩm nghệ thuật từ ngọc thô, quyền đại lý độc quyền. Mỏ ngọc bích, đó chẳng phải là mỏ ngọc bích lớn nhất, chất lượng ổn định nhất Nam Dương sao? Hoắc gia lại giành được quyền đại lý độc quyền. Toi rồi, việc kinh doanh ngọc bích là cốt lõi của Cố gia. Nguyên liệu cao cấp có đến 8/10 dựa vào nguồn cung từ mỏ này, chẳng khác nào bị Hoắc gia trực tiếp bóp cổ sao? Đây là muốn dồn Cố gia vào chỗ chết mà. Mỏ ngọc bích ở Nam Dương và quyền đại lý độc quyền. Lão già khốn này, nước cờ đầu tiên ông hạ quả nhiên tàn nhẫn, gần như là một nước cờ chí mạng. Tiếc thật. Ông Hoắc ơi, đây chẳng phải là con bé nhà họ Cố sao? Có vấn đề gì không? Có phải bị bản lĩnh của ông đây làm cho kinh ngạc rồi không, ông Hoắc? Ông có phải bị người ta lừa rồi không ạ? Con bé à, cơm có thể ăn bừa, lời không thể nói bừa. Con không nói bừa đâu. Cái mỏ ở Nam Dương ông nói, mỏ ngọc bích đó đã từ nửa năm trước đã vì ô nhiễm môi trường và khai thác trái phép bị chính quyền địa phương đóng cửa vĩnh viễn rồi. Tất cả giấy phép khai thác đều đã bị thu hồi hết. Nhà con đã biết từ lâu chuyện này, cũng đã tìm được mỏ mới cho nguồn tài nguyên khan hiếm rồi. Lẽ nào ông không biết chuyện này sao? Một cái mỏ đã bị đóng cửa nửa năm trời, làm sao có thể còn có được 10 năm tới quyền đại lý độc quyền chứ? Cái hợp đồng ông ký không phải là một tờ séc không thể đổi thành bất cứ thứ gì sao? Mỏ ngọc bích nửa năm trước đây đã bị niêm phong rồi. Tôi hiểu rồi. Tôi cứ thắc mắc sao về sau này nguyên liệu cao cấp lại khan hiếm như vậy. Thì ra là nguồn cung đã bị cắt. Vậy hợp đồng của nhà Hoắc các người lẽ nào là giả mạo? Định tay không bắt sói sao? Con ranh con này, đừng có nói năng bừa bãi. Mày có bằng chứng gì? Thưa quý vị, tôi hiện đang kết nối với phó tổng biên tập Thời báo Khoáng nghiệp Nam Dương. Ông ấy có thể chứng minh cho chúng ta tình hình thực tế của mỏ quặng ngọc bích. Vâng, chúng tôi có thể xác nhận mỏ quặng ngọc bích đều vi phạm môi trường nghiêm trọng và khai thác bất hợp pháp vào 7 tháng trước đã bị đóng cửa vĩnh viễn. Tất cả hoạt động khai thác liên quan, giấy phép kinh doanh đều đã bị hủy bỏ. Về lý thuyết, không tồn tại bất kỳ hợp đồng mới nào có hiệu lực, hợp đồng đại lý độc quyền. Con bé đó chỉ là một con nhãi 4 tuổi. Rốt cuộc từ đâu lấy được tài liệu này? Gián đầu tiên vạch trần lời nói dối trắng trợn của ông. Lão Hoắc bị chính con nhãi 4 tuổi như tôi giả mặt ngay trước bàn dân thiên hạ. Ông thấy thế nào? Ông Hoắc, chuyện này rốt cuộc là thế nào vậy? Hợp đồng của ông lẽ nào cũng là giả? Vậy hợp đồng của nhà Hoắc các người lẽ nào là giả mạo, định tay không bắt sói? Thật quá đáng. Đúng vậy, đúng vậy. Thưa quý vị, xin hãy yên lặng một chút. Hoắc mỗ này cũng bị kẻ gian hãm hại thôi mà. Người trực tiếp trao đổi hợp đồng này với tôi chính là tổng phụ trách từ mỏ Nam Dương. Ai mà ngờ mỏ đó từ lâu đã bị đóng cửa, mà hắn lại lợi dụng sự chênh lệch thông tin này dàn dựng kỹ lưỡng lừa gạt tôi. Tôi cũng là nạn nhân mà. Thật hay giả đây? Tôi nhất định phải nghĩ cách ổn định tình hình, vãn hồi danh tiếng, để bày tỏ lòng thành ý của Hoắc mỗ, cũng như lời xin lỗi vì đã làm mọi người hoảng sợ. Tôi quyết định mang món bảo vật mà tôi cất giữ bấy lâu, bảo vật trấn điếm ra tại bữa tiệc này, để quý vị thưởng lãm và đấu giá tại chỗ. Mang lên đây. Đây chính là bảo vật trấn điếm của Hoắc mỗ, thố Phật mạ vàng thời Đường. Trời ơi, thố Phật mạ vàng thời Đường. Cái này, đây đúng là đồ quốc bảo đấy à. Hoắc lão lại đến cả thứ này cũng nỡ mang ra. Xem ra vừa nãy có lẽ thật sự bị lừa rồi. Thực lực của Hoắc gia vẫn đáng được tin tưởng.
Nhóc con kia, thấy chưa? Đây mới là thực lực và nội tình thật sự của Hoắc gia. Để xem lần này nhóc còn bới ra được tật gì. Mang hàng giả ra để làm màu, muốn vớt vát thể diện. Lão Hoắc, ông thật không sợ mất mặt đến tận nhà à? Ông Hoắc, sao ông lại mang cái đầu Phật giả ra lừa mọi người vậy? Cái này thế mà là giả à? Quá đáng thật. Sao có thể lừa chúng tôi như thế? Đúng rồi, nhóc con. Hôm nay mày hết lần này tới lần khác vu oan cho tao. Tưởng tao Hoắc Thiên Bá bằng đất sét nặng à? Cái đầu Phật này tao đã nhờ nhiều cao nhân xem qua, sao lại có thể là giả được? Các người nhà họ Cố dạy con như thế à? Thật là vô giáo dục. Đồ của Hoắc lão mang ra làm sao có thể là giả được? Cháu mới mấy tuổi chứ, đừng có ăn nói lung tung. Nguyệt Nguyệt, cái đầu Phật này bảo quang nội liễm, chất liệu cổ kính. Ông nội cháu cũng nhất thời không nhìn ra sơ hở gì cả. Cháu thực sự chắc lần này nó là giả chứ? Ông Hoắc và các vị, cô dì chú bác, mọi người hãy xem. Ông Hoắc và các vị, cô dì chú bác, mọi người hãy xem. Tượng Phật đời Đường, đặc biệt là kỹ thuật mạ vàng, chú trọng hào quang ôn nhuận, lớp vàng dày dặn. Nhưng cái đầu Phật này, ánh vàng chói mắt, nổi trên bề mặt, rõ ràng là dùng kỹ thuật mạ điện hiện đại. Lớp vàng mỏng và đều, không hề có cảm giác tầng lớp và sự trầm lắng của mạ vàng cổ. Nhìn lại khuôn mặt tượng Phật này, tượng Phật đời Đường mặt đầy đặn, khóe miệng mang nụ cười mỉm, nụ cười Mona Lisa, là biểu tượng đặc trưng của thời đại. Nhưng cái đầu Phật này, nụ cười cứng đờ, đường nét thô cứng, rõ ràng là mô phỏng theo tranh ảnh. Họa hổ bất thành phản loại khuyển, không có chút khí phách và thần thái của đời Đường hưng thịnh. Quan trọng nhất là bên trong, đầu Phật đời Đường thật, bên trong có dấu vết đúc cổ kính, thường có đường gờ và miếng đệm sót lại. Còn cái này, ông Hoắc có dám để mọi người xem bên trong không? Nếu cháu không đoán nhầm, thì bên trong này thậm chí còn có thể có dấu vết mài của công cụ hiện đại. Đây, thật hay giả vậy? Không thể nào, thủ pháp làm giả thô ráp này giống như của Giang Nam Tinh Công Phường, hàng dây chuyền sản xuất mấy năm gần đây. Ông Hoắc, có thể cho phép tôi lại gần xem một chút không? Ông Hoắc, lời cô bé này nói không sai. Bên trong trơn nhẵn có dấu vết mài của công cụ hiện đại. Lớp mạ vàng này đúng là mạ điện. Khuôn mặt cũng chỉ sai một ly mà đã khác xa nghìn dặm. Đây không phải đồ thời Đường, mà là hàng giả cao cấp hiện đại. Ôi trời, cùng là 4 tuổi cả. Người ta thì ăn nói lưu loát, con thì chỉ biết ăn dạ quậy phá. Cô ta nói bậy, bảo bối của ông nội đều là thật. Cô ta chính là... Im ngay, chỉ là một món đồ nhái thôi. Coi như Hoắc mỗ này bị lầm, nhưng chuyện nhỏ này làm sao có thể đại diện cho nội tình của Hoắc gia tôi. Đem những bảo bối tôi cất giữ ra hết đây, để cho một số ít ngồi đáy giếng mở mắt ra xem thế nào mới gọi là bảo vật tuyệt thế. Con nhóc kia đừng tưởng nhìn thấu được một hai món thì coi trời đất không ai bằng. Bộ sưu tập của Hoắc gia tôi không phải là thứ mà con nhóc như nhóc có thể tưởng tượng nổi đâu. Mang lên đây. Ông Hoắc, ngươi lại muốn gì nữa? Ông nội,
Ông Hoắc, hình như ông ấy nghĩ nhà họ Hoắc chúng ta không có thứ gì tốt đẹp nhỉ? Chẳng lẽ không có gì đáng giá sao? Ông có thể lấy cái món nhỏ ông đeo trên người cho ông Hoắc xem qua. Vậy thì để lão già này cũng góp vui một chút. Mời xem. Ôi chao, ôi chao, trời ơi. Màu men này, ánh bảo quang này, đây mới là khí tượng của Quan Diêu đời Tống, đoạt lấy sắc xanh của ngàn ngọn núi. Cũng chỉ đến thế mà thôi. Không so thì không biết, vừa so sánh thì đồ của gia chủ họ Hoắc thật là tầm thường không chịu nổi con bé nhà họ Cố. Rốt cuộc có lai lịch gì? Tại sao mỗi lần khi tôi nắm chắc phần thắng, nó đều nhảy ra dùng cách tàn nhẫn nhất để vả mặt tôi trước mọi người? Một lần là trùng hợp, hai lần là may mắn, đây đã là lần thứ 3. Chẳng lẽ nó thật sự là yêu nghiệt sao? Phương Tình sinh ra cái gì vậy? Ngoài việc làm tôi mất mặt, nó còn làm được gì? Đúng là đồ vô dụng. Uổng công tôi còn coi nó như báu vật rầm rộ đón nó về, còn trông mong nó làm rạng danh tổ tiên. Đúng là mù mắt rồi. Dùng nội tình chân chính đè bẹp sự hư vinh phù phiếm của ông già họ Hoắc. Cảm giác này có phải còn khó chịu hơn bị vả mặt không? Đồ giả. Ông già kia, thứ này chắc chắn là đồ giả. Nhà họ Cố các người sao có thể có món đồ quý giá như vậy? Chắc chắn là đồ giả, mang ra để chống thể diện. Ông Hoắc, lời này quá đáng rồi. Tôi chơi đồ sứ mấy chục năm rồi. Món đồ này của ông Cố, bất kể nhìn từ phương diện nào, đều là hàng chính phẩm, không còn nghi ngờ, không có gì để chê. Ông Hoắc, lần này ông lại nhìn nhầm rồi. Cái thần giận của món đồ này, đồ nhái căn bản không làm được. Ông Hoắc, nhóc còn muốn nói gì? Cháu chỉ cảm thấy im miệng, không được nói nữa, nghe chưa? Đều tại Cố Nguyệt. Mình phải giúp ông nội làm cô ta bẻ mặt. Ông nội nhất định sẽ khen mình. Tố Nguyệt, ai bảo cô bắt nạt ông nội tôi? Nào, mau đứng dậy. Cháu không cần cô đỡ. Các người đều bắt nạt tôi. Ông nội. Lúc trước tôi đúng là đầu óc có vấn đề, mới nhận nó về. Biết trước thì đã không nên nhận nó làm cháu tôi. Đưa bọn họ xuống. Được lắm. Ai lắm. Tố Chấn Hoa, Cố Minh Viễn. Còn mày, yêu quái, không biết từ đâu chui ra. Hôm nay các người quyết tâm đối đầu với tôi, Hoắc Thiên Bá, phải không? Các người tưởng chỉ cần khua môi múa mép, nhặt được một cái bình cũ quý giá là có thể hạ bệ tôi sao? Nằm mơ đi. Tôi nói cho các người biết, ở Nam Dương, ở Hải Thành, tôi, Hoắc Thiên Bá, nói một là một. Tôi bảo ai biến mất thì người đó phải biến mất. Nhà họ Cố các người cứ đợi đấy. Ông Hoắc, ông có phải quên rồi không? Khoản tiền của ông trong ngân hàng Thụy Sĩ, số tiền ấy còn đủ không? Mày nói bậy gì thế? Mẹ, đưa điện thoại cho con. Thưa các cô chú, con có một đoạn ghi âm vui lắm, là của tập đoàn Hoắc Thị, giám đốc tài chính chú Vương bí mật ghi lại đưa cho mẹ con. Chú ấy nói công ty của ông Hoắc sắp hết tiền rồi nhé. Cô Tô, tôi nói là hoàn toàn chính xác. Chuỗi vốn của Hoắc Thị sắp đứt rồi. Nhìn bề ngoài thì hào nhoáng, nhưng thực ra sổ sách đã bị ông già Hoắc rút sạch từ lâu. Ông ta tổ chức cái liên minh này, bày ra tiệc nhận cháu này chỉ là muốn tay không bắt sói, lừa tiền và nguồn lực của tất cả mọi người để lấp lỗ hổng. Ngay cả tài khoản cá nhân của chính mình ở Thụy Sĩ cũng đang bí mật chuyển tiền đi. Nhà họ Cố nhất định không được mắc lừa. Ông ta chỉ là con hổ giấy, chọc phát là rách. Trời ơi, chuỗi vốn đứt rồi. Hoắc Thiên Bá đúng là đến lừa tiền mà. Tôi đã bảo sao ông ta đột nhiên liên minh rình rang thế. Hóa ra là muốn kéo chúng ta đỡ đòn. Trời ơi, suýt nữa đã tin vào cái trò ấy. Suýt nữa thì mắc lừa ông ta chứ sao. Thật quá xấu xa. Ông Hoắc, ông nghèo đến mức phải lừa người để cứu mạng rồi, còn ở đây dọa ai thế? Đây căn bản không phải tiệc nhận cháu gì cả, cũng không phải đại hội liên minh gì. Đây là cái bẫy ông giăng ra, muốn tay không bắt sói, lừa tiền mọi người để cứu chính ông. Một vụ lừa đảo động trời. Đúng vậy, chỉ là kẻ lừa đảo, chính xác. Người này thật là
Lừa đảo, đồ lừa đảo già. Lần trước cướp việc làm ăn của tôi chẳng phải rất ngang ngược sao? Hóa ra ông đã rỗng tuếch từ lâu rồi à. Còn muốn kéo tôi lấp hố cho ông nữa. Nằm mơ đi, từ nay về sau việc làm ăn của hai ta cắt đứt. Đà Lô, thư ký Dương, lập tức đình chỉ mọi hợp tác của chúng ta với Hoắc thị. Một xu cũng đừng gửi qua nữa. Ngay lập tức đi, thật xui xẻo. Suýt bị lão già lừa đảo cho vào hố. Chỗ này tôi ở thêm phút nào cũng không nổi. Chúng ta cũng đi thôi. Đi. Thật là chúng ta cũng đi thôi. Đi thôi. Thật là tôi, Hoắc Thiên Bá, oanh hành ngang ngược cả đời, tính toán mưu lược cả đời, cuối cùng lại gục ngã trước một con nhóc 4 tuổi. Tôi thua rồi. Tôi thua hoàn toàn rồi. Tôi tâm phục khẩu phục. Cái nhà họ Cố này đúng là đã sinh ra một con rồng. Tố Nguyệt, mày còn muốn thế nào nữa? Đẩy tao vào đường cùng như vậy. Mày hài lòng chưa? Cháu chưa bao giờ muốn tiêu diệt ai. Cháu chỉ muốn bảo vệ gia đình mình, để mẹ cháu không còn chịu uất ức, để ba cháu không bị che mắt nữa, để cả nhà cháu có thể sống đường đường chính chính. Chính là ông Hoắc ạ, là ông hết lần này đến lần khác ép cháu. Từ khi ông đón Cố Thần về, dụng tâm lâu dài để trả thù Cố gia. Chính là ông nhất định ép cháu phải cuốn vào tới cùng. Bảo vệ gia đình à, ép mày cuốn tới cùng. Tôi, Hoắc Thiên Bá, tính toán cả một đời, tranh cường đấu ác cả một đời, cuối cùng lại không bằng tầm nhìn của một cô bé 4 tuổi. Tôi không bằng mày. Tôi không bằng mày. Tôi không bằng mày. Tập đoàn Hoắc thị bị nghi ngờ số tiền khổng lồ, lừa đảo và huy động vốn trái phép, bị nhiều ban ngành liên hợp điều tra. Đối với lúc xoay chuyển tình thế nguy nan, thần đồng Cố gia lại hiển thần thông, thành danh Cố thị như mặt trời giữa trưa. Tiêu rồi. Nhà họ Hoắc tiêu rồi. Nhà họ Hoắc tiêu rồi. Nhà họ Hoắc hoàn toàn sụp đổ. Tiếp này, mẹ không còn yếu đuối chịu uất ức. Ba đã lạc đường biết quay lại, sáng mắt sáng lòng. Ba sai rồi. Ba thực sự biết mình sai rồi. Ông nội thân thể khỏe mạnh, cháu gái ngoan của ông. Thật thoải mái, tránh xa lũ cặn bã và thằng nhóc con, không khí cũng trong lành hơn. Cố gia vững vàng như núi, kẻ thù từ kiếp trước đã không còn đáng lo. Hoắc Thiên Bá cũng đã sụp đổ, những chướng ngại cũ đã được dọn sạch. Nhưng hành trình của tôi, Tố Nguyệt, chỉ vừa mới bắt đầu. Bảo vệ gia đình chỉ là bước đầu tiên. Điều tôi muốn xây dựng là một đế chế thương mại vững chắc chưa từng có. Con đường trở thành bá chủ vĩnh viễn không có điểm dừng.